Ngày xưa, ở đất nước Văn Lang, vua Hùng trị vì muôn dân thái bình. Vua Hùng muốn tìm người tài đức làm rể để giữ yên đất nước. Công chúa Mỹ Nương dịu dàng như hoa sen nở giữa hồ thu. Một ngày nọ, hai vị thần cùng đến xin cưới công chúa. Sơn Tinh, chúa vùng núi, điều khiển muôn thú và cây rừng. Thủy Tinh, chúa vùng biển, hô mưa gọi gió, dâng nước lên cao. Cả hai cùng muốn lấy công chúa làm vợ. Vua Hùng ra điều kiện: ai mang sính lễ đến trước, người đó sẽ được cưới Mỹ Nương. Lễ vật gồm voi 9 ngà, gà 9 cựa, ngựa 9 hồng mao và gạo 8 tấn. Nghe xong, cả hai cùng lao đi chuẩn bị sính lễ. Sơn Tinh đến trước, đủ sính lễ, cưới Mỹ Nương về núi. Thủy Tinh đến sau, thấy công chúa đã theo Sơn Tinh, lòng đầy giận dữ. Chàng dân nước mang bão tố đến trả thù. Sơn Tinh dựng núi chặn dòng nước dữ. Hai vị thần giao chiến suốt nhiều ngày đêm. Mỗi khi nước dâng, núi lại cao thêm. Cuối cùng, nước rút, Thủy Tinh đành lui binh. Đất trời sáng lại, người dân hân hoan cảm tạ Sơn Tinh. Thủy Tinh thề năm sau sẽ trả thù, dẫn nước đánh Sơn Tinh. Năm tháng trôi, núi non lại xanh tươi, mùa màng tốt tươi. Nhưng cứ đến mùa mưa, nước lại dâng tràn khắp đồng bằng. Sơn Tinh lại nâng núi, dựng rừng, giữ đất yên lành. Người dân học cách sống cùng nước, dựng nhà cao để tránh lũ. Thủy Tinh vẫn không nguôi hận, tiếp tục dâng nước lên mỗi năm. Dân Sơn Tinh vẫn hiên ngang giữa trời, bảo vệ dân làng. Người già kể lại, ấy là cuộc chiến giữa Sơn Tinh và Thủy Tinh. Truyền thuyết ấy lưu lại trong lòng người Việt bao đời.